I would like to present you briefly the East Work guidelines on the use of ultrasound during labor. Tôi muốn giới thiệu với các bạn một cái bài trên iShoot, đó là bài siêu âm trong chuyển dạ. So just to be clear, these guidelines are only about the use of ultrasound in women in active labor, and we will address the issue of assessing fetal head station, position, attitude, and progression, and we are not talking at all about all the other issues such as cervical length, fetal Doppler, etc. during labor. Và tôi cần làm rõ một cái điều là cái nghiên cứu của cái siêu âm trong chuyển dạ này chỉ đề cập đến những phụ nữ đang trong giai đoạn chuyển dạ hoạt động, và cái mục đích của cái siêu âm này là để xác định độ lọt, thế và kiểu thế của thai và diễn tiến của chuyển dạ. Còn những cái ứng dụng khác của siêu âm như là việc đánh giá độ xoát mở cổ tử cung và siêu âm Doppler thai thì không nằm trong mục đích của cái bài này. So this is a work that is still ongoing. There is nothing really consensual with ultrasound in labor, and we do not imply that ultrasound in labor is necessary. We just wanted to summarize and to review what can be done with ultrasound during labor. Tôi không có ngụ ý là bắt buộc là phải có siêu âm trong chuyển dạ, nhưng trong cái bài này tôi sẽ xem xét lại những cái bằng chứng và mình có thể làm gì đối với siêu âm ở trong chuyển dạ. Very briefly, clinical examination during labor is not very reliable. It is subjective, it's not really reproducible, and it is often inaccurate. Nhấn mạnh một điều là cái việc thăm khám bằng tay trong chuyển dạ nó không thật sự đáng tin, vì nó rất là chủ quan và mình lặp lại nó bị hạn chế. You know that when you examine the woman during labor, you try to assess the head station or the head position, and you know that often you are making mistakes. Các bạn thường ở trong chuyển dạ thì các bạn sẽ khám bằng tay để mình xác định, thứ nhất là độ lọt của thai, mình sẽ chạm tới coi cái đầu thai nằm ở đâu và mình cần xác định cái kiểu thế, và đôi khi cái việc làm của mình nó lại không chính xác. It has been shown very clearly with such kind of birth simulator. Và đó là một cái hệ thống giả định, người ta làm một cái hệ thống để giả lại một cái cuộc chuyển dạ. And everybody is making mistake. Whatever you are a young or a senior specialist, whatever it is about station, is it engaged or not engaged, or about the position, is it anterior or posterior, everybody makes mistakes. Và theo cái nghiên cứu của ông á, thì tất cả mọi người đều mắc sai lầm. Kể cả những người vừa mới vào hoặc là những người đã lâu năm rồi thì đều mắc sai lầm. Có thể sai lầm về lọt hay không lọt, kiểu thế trước hay kiểu thế sau, phải hay trái, chúng ta đều mắc sai lầm. So I know that there are always old and senior obstetricians in the audience who will say, no, I'm always right. I've never made any mistake. I'm always confident when I do an instrumental delivery, but that's wrong. That's impossible. We all make mistakes with clinical examination. Và tôi chắc là trong cái hội trường này tất nhiên là sẽ có những người mới vô và những người đã lâu năm, và trong đầu các bạn đang nghĩ rằng no, tôi không bao giờ làm sai. Tôi luôn tự tin là tôi khám đúng trong cái giai đoạn chuyển dạ. And very basically, we are not saying that ultrasound is mandatory. We are not saying that ultrasound should replace clinical examination. But clearly, ultrasound is helpful in the labor ward. Và tôi cũng không nói là chắc chắn là siêu âm sẽ thay thế được khám tay trong chuyển dạ, nhưng tôi có thể nói là
cái siêu âm nó có thể giúp các bạn chẩn đoán khá tốt trong thời kỳ chuyển dạ. Mainly, ultrasound during labor can be performed either transabdominally or with a transperineal approach. Trong cái lúc mà làm siêu âm trong chuyển dạ, các bạn có thể làm qua ngã bụng hoặc qua ngã đáy chậu. And again, there is no clear consensus on what we should do and how we should do it, but we just wanted with these guidelines to review what are the evidence so far. Và cũng không có một cái đồng thuận nào về nó là các bạn nên làm gì và làm như thế nào. Nhưng trong cái guide này sẽ cho các bạn thấy được những gì mình đã làm được và thực hành trong lâm sàng. So the first important information is head position. You know it's very important to know if the head has the occiput anterior or posterior. Và cái đặc điểm đầu tiên mà tôi muốn nói đến đó là cái kiểu thế ha. Bây giờ mình cần xác định cái chẩm, đây là kiểu thế chẩm trước hay là chẩm sau. And to summarize this slide, clinical examination can be wrong, and ultrasound is probably better to assess the head position. Và để tóm tắt lại cái slide này thì tôi khẳng định là khám nghiệm lâm sàng có thể sai, nhưng siêu âm có thể tốt hơn trong chẩn đoán. So it's very easy when the occiput is anterior with your transabdominal probe, you see the spine and you see the head and you see no orbit, and you could even see the cerebellum if you look at it. Whereas when the occiput is posterior, you will easily see the orbits of the baby. Và đây là một cái hình ảnh rất là rõ ràng. Nếu như đây là kiểu thế chẩm trước thì với một cái đầu dò xăm qua ngã bụng, các bạn sẽ thấy được thứ nhất là cái cột sống, sau đó mình sẽ thấy được là cái đầu của em bé và mình sẽ không thấy hai cái ổ mắt. Còn nếu như mà các bạn làm rõ hơn chút thì có thể có thấy luôn được cả cái tiểu não. Còn nếu như một cái thế chẩm chẩm sau thì mình sẽ thấy hai cái ổ mắt của em bé. We have already demonstrated that by using ultrasound, midwives and residents learn quicker and make fewer mistakes than by using clinical examination. Và trong một cái nghiên cứu thì cho những người nữ hộ sinh, người ta học cái cách siêu âm trong chuyển dạ và những cái nội trú mới, thì người ta thấy là những cái người này sau khi học thì người ta chẩn đoán tốt hơn là những cái bác sĩ mà thăm khám bằng tay. So clearly, this is a very common indication for fetal ultrasound during labor, just to check the head position, and it's very simple. Just try to do it. You will soon get used to it, and I must say that and you will think I am crazy, I do an ultrasound before each delivery. Và có thể khẳng định là để chẩn đoán một cái kiểu thế chẩm chậu trước, chẩm chậu sau cũng là một cái chỉ định để cho các bạn làm siêu âm trong thời kỳ chuyển dạ rồi. Và tôi muốn nói với các bạn là tôi không điên, nhưng mà tôi luôn làm siêu âm trước khi một cái cuộc sanh. I have an ultra portable ultrasound device in my pocket. That's for real. And it takes 3 seconds to switch on, and I put the ultrasound probe just to make sure where is the spine, how is the head position, and that's it. It takes 5 seconds, but when I do the delivery, I am completely sure about the head position. Tôi có một cái máy siêu âm xách tay tôi để trong túi á, và cái việc mà khởi động nó chỉ tốn 3 giây thôi, và các bạn chỉ tốn 5 giây để xác định coi cái đầu em bé nằm đâu và cái kiểu thế như thế nào. Just for you to know, you can also, maybe we can reduce a little bit the light. Can you reduce a little bit the light? You can also assess the head position by using a transperineal approach, but I think there is no interest in that approach except when the head is really low in the pelvis. Các bạn cũng có thể dùng cái đầu dò siêu âm qua cái ngã chậu,
Nhưng mà tôi nghĩ là các bạn chỉ dùng nó khi mà cái đầu thật sự đã xuống rồi. So these are again two examples Và đây là hai cái ví dụ. of a transperineal approach. Hai cái ví dụ về cái siêu âm qua cái ngã đáy chậu. But again, I think that using the transabdominal approach is easier. Tôi vẫn nghĩ là siêu âm qua cái ngã bụng thì vẫn dễ hơn. The second very important information that you can get with ultrasound during labor is an information about the head station. Is it high or is it low in the pelvis? And again, I am sure that you know that this is very subjective. I am sure that it already happened to you that you were in the labor ward and two people are taking in charge a woman that is in active labor and one is saying, it's okay, I feel that it's going to be all right, it's engaged, that's going to be good. And the other one says, no, I don't feel it at all, it's not engaged, it's too high. Và cái đặc điểm thứ hai mà các bạn có thể thấy được trên siêu âm nó có lợi là các bạn có thể xác định cái độ lọt của thai. Đôi khi các bạn nghĩ rằng nó rất chủ quan, cũng một sản phụ mà hai người khám thì sẽ có một người nói là cái này được rồi, đối với tôi là được rồi, nhưng mà đối với một người khác khám lại thì kêu cái này chưa được. So the head station is the level of the fetal head in the birth canal relative to the ischial spines. Cái độ lọt được định nghĩa là cái đầu của em bé ở trong cái ống xanh mà tương quan của nó so với cái gai ngồi của mẹ. And again, ultrasound in labor will provide you with an objective assessment of the descent of the baby in the birth canal. Và cái siêu âm trong chuyển dạ sẽ giúp các bạn đánh giá một cách chủ quan cái đầu nó đang nằm ở đâu. There are many parameters that have been reported and developed to assess the descent of the baby in the birth canal, but I would say that if there was only one to remember, I would suggest the first one, which is the progression angle. Có rất là nhiều chỉ số ở trong cái siêu âm chuyển dạ đã được báo cáo. Tuy nhiên, tôi chỉ nói với các bạn một cái chỉ số cần nhớ, đó là cái góc tiến triển. All these parameters, again, are to measure the descent in the birth canal. They are all measuring the same kind of thing, but probably the best studied and the most reproducible is, again, the progression angle. Các chỉ số còn lại nhìn chung nó cũng chỉ cho các bạn được một cái thông tin là cái tương quan giữa cái đầu và cái ống xanh của mẹ. Nhưng cái chỉ số đầu tiên, cái góc tiến triển là cái chỉ số mà có hữu dụng và các bạn nên cần nhớ chỉ số đó. So I'm sorry because I think that the lines have moved. Ông nghĩ là ông thầy nghĩ là cái đường mà ông vẽ góc nó đã bị lệch đi rồi. Here is the pubic bone. You see it? Cái mà thầy đang khoanh tròn đó là cái xương mu. And you should put a line that is strictly on the largest diameter of the pubis. Và các bạn đặt một cái đường thẳng thật song song với lại cái trục dài của cái xương mu đó. And the other line starts at the lower edge of the pubis and goes strictly to the fetal head. Và cái đường thứ hai là các bạn sẽ đặt điểm thứ nhất ở dưới, bờ dưới của cái xương mu và nó sẽ tiếp tuyến với cái điểm thấp nhất của cái đầu em bé. And you understand very well that during the normal descent of the baby, this angle will increase. Và các bạn dễ dàng nhận ra rằng khi mà em bé càng đi xuống thì cái góc này nó sẽ càng tăng. You can see it on the left side. When you measure this angle, you are able to see the progression of the fetal head. Đó, các bạn nhìn trên cái hình siêu âm lộng đó, các bạn sẽ thấy khi mà đầu em bé đi xuống, tức là cái góc nó càng mở rộng ra, các bạn sẽ cảm thấy rờ được cái đầu em bé nó gần hơn. Another advantage of these techniques
is that it allows you to identify molding of the fetal head as well as the formation of a head caput. Một cái đặc điểm ưu việt của cái siêu âm nữa là nó có thể cho các bạn biết được cái đầu em bé nó đã bị uốn khuôn hay chưa và nó có cái bú huyết thanh hay không. So again, look on this image, how you will draw two lines to measure the angle of progression and how you can observe molding and the caput. Và trên cái hình này là các bạn thấy là mình đo được cái góc tiến triển và mình thấy được đầu em bé đã bị uốn khuôn và có một cái bú huyết thanh. So very logically, and I will go quickly throughout this slide, there is a very strong correlation between the angle of progression and the head station as assessed either by clinical examination or by other examination, and some authors showed the correlation using, for example, MRI to assess the correlation between this angle and the descent of the fetus. Và một cách logic thì các bạn cũng thấy là cái độ xuống của em bé nó sẽ tỷ lệ thuận với cái góc xuống đó, và một số tác giả nghiên cứu thì dùng trên siêu âm lẫn MRI thì thấy được cái điều này. So again, I'm not saying that it's better than a clinical examination, but at least it gives you something that is objective and that is reproducible. You can say, okay, the angle is 120 degrees. I can try an instrumental delivery. You are not saying just, yeah, I'm feeling it or I'm not feeling it. Một lần nữa tôi muốn nhấn mạnh với các bạn là tất nhiên nó sẽ không thay thế được hoàn toàn lâm sàng. Tuy nhiên ít ra nó cũng sẽ cho các bạn được một cái chỉ số rất là khách quan. Các bạn có thể đo được cái góc này là 120 độ. Tôi nghĩ là bệnh nhân cái bạn sản phụ này có thể sanh được ngã âm đạo, chứ không phải là mình chứ không phải là mình nói là tôi cảm thấy là sản phụ này có thể sanh được hay không. Very briefly, you can also use ultrasound to assess the fetal head descent and the fetal head attitude, but these are not very strong indications. I just want to show you that briefly. Tóm lại là các bạn trên siêu âm các bạn có thể cho được các bạn được cái độ lọt, cái mức độ xuống của cái đầu và cái kiểu thế của đầu, và đây là những cái chứng cứ mà tôi muốn cho các bạn thấy. For example, in occiput posterior presentation, you can look how flexed or deflexed is the fetal head. Giống như trong cái trường hợp này, khi mà biết là đây là một cái ngôi đầu rồi thì nhờ siêu âm các bạn có thể biết được là cái đầu này nó cúi tốt hay là không tốt. And these are different examples. Và đây là một cái kiểu thế, kiểu mặt. And of course, we know that if the head is deflexed, then you will end up during a C-section, and ultrasound can help you to document such deflection. Và các bạn biết là nếu như một cái đầu nó ngửa thì sẽ dẫn tới là một cái mổ lấy thai, và siêu âm sẽ giúp cho các bạn quyết định được cái chỉ định. And using exactly the same argument, ultrasound can help you to document the flexion in occiput anterior presentation, because you know that the more the fetus is flexed, the easier the delivery. Because if the head is well flexed, then the diameter that has to go down in the birth canal is smaller. Các bạn cũng biết là siêu âm quang ảo bụng thì sẽ cho đánh giá độ cúi ngửa chính xác hơn thăm khám bằng tay. Tại vì khi mà một cái đầu mà thấy nó ngửa quá mà nó đi xuống cái khung chậu thì cái khung chậu của mẹ nó nhỏ so với cái mức độ cúi của cái đầu. And therefore, some authors have reported that it is possible to measure the angle between the spine and the occiput to document how much the head is flexed or deflexed. And of course, the more it is flexed, the higher the chance of a spontaneous delivery.
Và một số tác giả đã đề cập đến cái góc chẩm sống, là mình đo cái góc giữa cái cột sống và cái xương chẩm của em bé. Thì như các bạn cũng biết là cái góc đó mà nó càng lớn thì cái khả năng sanh con ngã âm đạo nó càng cao. So you've seen what you can do with ultrasound during labor. So what are the main indications? The first indication is the slow or lack of progress in the first stage of labor. Vậy các bạn nãy giờ đã biết qua siêu âm rồi, bây giờ thì những cái chỉ định siêu âm trong chuyển dạ là cái gì? Đầu tiên là chuyển dạ chậm hoặc ngừng tiến triển trong giai đoạn 1. So you've seen that you can measure, for example, the angle of progression to show that there is a poor or lack of head descent, and you can also use ultrasound to check that the presentation is the one that you thought. Các bạn có thể dùng siêu âm để xác định cái kiểu thế, cái độ lọt của em bé là đã xuống hay là chưa, và cũng có thể là xác định được cái ngôi của em bé có giống như trong đầu các bạn nghĩ hay không. So you will be probably able to identify those women with a high risk, a high chance of poor outcome of vaginal delivery. Và cũng cho các bạn những thông tin về những thai phụ mà có khả năng là cái dự hậu xấu hơn trong thời kỳ chu sanh. And as an example, some authors have demonstrated in case of a prolonged first stage of labor that there is a strong association between the angle of progression that we've learned together earlier and the probability of vaginal delivery. If the angle of progression is small, you see below 100 degrees, the probability of vaginal delivery is also small. Và có một số tác giả đã làm những cái nghiên cứu và cho biết trong cái thời kỳ chuyển dạ tìm thời, so sánh giữa cái góc tiến triển và cái khả năng sanh con ngoại âm đạo, thì tác giả cho thấy là nếu như cái góc càng nhỏ thì khả năng sanh con ngoại âm đạo càng thấp, giống như là nhỏ hơn 100 độ thì cái khả năng sanh ngoại âm đạo chỉ có 38%. Ultrasound can also be used in the second stage of labor. You can also measure the angle of progression during the second stage of labor by using a transperineal approach, as you can see here, and my colleague Tullio Gui published on the progression of this angle of progression and the likelihood of a spontaneous vaginal delivery. And as you can see here, you can very well document the descent of the fetal head during the second stage of labor. Các bạn cũng có thể dùng siêu âm trong chuyển dạ ở giai đoạn 2, mình cũng dùng cái góc tiến triển. Siêu âm ở đây là qua ngã đáy chậu, thì mình cũng so sánh cái góc đó với cái khả năng sanh con ngoại âm đạo. So again, it's probably useful to assess the progression of the fetus, especially when the second stage of labor is long. Và cũng rất là hữu dụng, dùng siêu âm để đánh giá tiến triển của chuyển dạ khi mà trong một cái giai đoạn trong một cái chuyển dạ kéo dài. Another possible indication is the ascertainment of fetal head position and station before considering an instrumental delivery. Có một cái chỉ định nữa là mình cần xác định cái vị trí đầu thai và độ lọt trước khi mình xem xét tiến hành sanh giúp. However, you must know that there was one randomized trial that was performed in France where they failed to demonstrate a benefit of routine use of ultrasound in labor to determine the head position. Có một cái nghiên cứu được thực hiện ở Pháp cho thấy là cái sự không thành công của cái việc siêu âm thường quy trong chuyển dạ. This is why I'm telling you that it is still work in progress. It seems useful, but the indications are not very clear again.
But before doing an instrumental delivery, this seems useful and logical. Cho nên tôi mới nói các bạn là siêu âm nhìn thì có vẻ hữu dụng thiệt, nhưng mà cái chỉ định của nó thật sự là chưa rõ ràng. Oops. Again, look how easy it is to see that this presentation is an occiput posterior. Đây là một cái em bé đang có thế chẩm sau. And it was shown in such a multi-center randomized trial that the incorrect diagnosis of fetal head position was much more frequent in the group with standard care as compared to the group with ultrasound. 20% of mistake when you do clinical examination alone, and less than 2% with ultrasound. And that makes a big difference. However, they could not demonstrate that it was likely to modify the outcome. Đây là một cái nghiên cứu thực hiện là có một đơn vị lớn là thực hiện siêu âm ở những bà mẹ chuẩn bị cho sanh giúp, và một nhóm là sẽ không dùng siêu âm là cái Snyder K. Thì mình thấy là có một sự thì ở cái nhóm mà có siêu âm á, thì cái tỷ lệ mà biến chứng á, thì rất là thấp, chỉ khoảng 2% thôi, trong khi cái mà không có siêu âm thì rất là cao, tới 20%. More precisely, they were not able to demonstrate a significant reduction in the rate of C-section. But because we know that failed operative vaginal delivery or operative vaginal delivery on posterior presentations are associated with an increased risk of poor outcome, it is quite straightforward to think that it's useful to perform an ultrasound before performing an operative vaginal delivery. Đối với những cái trường hợp mà có cái kiểu thế là chẩm sâu, thì khi mà chúng ta quyết định giúp sanh, nó sẽ đi kèm với tăng cái nguy cơ những cái biến cố cho giúp sanh. Thành ra siêu âm có vai trò rất là hữu dụng trong những cái trường hợp là kiểu thế chẩm sâu và chúng ta quyết định giúp sanh. So again, you see that posterior presentation are much more frequent in case of failed operative vaginal delivery. Cũng giống như các bạn thấy là cái kiểu thế chẩm sâu á, nó nhiều hơn ở những cái trường hợp mà sanh giúp qua ngã âm đạo bị thất bại. And the outcome is poor in case of failed vaginal delivery. Và cái dự hậu thì rất là xấu trong những trường hợp mà cái sanh giúp nó thất bại. So again, the ascertainment of the fetal head position and station before considering an instrumental vaginal delivery is probably useful. Vì thế mà xác định cái vị trí đầu thai và độ lọt trước khi xem xét tiến hành sanh giúp là một việc rất là quan trọng. Another indication is to confirm the fetal head malpresentation when you believe there is one. Mà một cái chỉ định nữa đó là xác định ngôi bất thường, mức độ chứng cứ 3 phiên. So now to help you relax, because I know you are tired, I'll show you a short movie that was realized by my friends from Italy who are very active in the use of ultrasound in labor. Và So relax for a few minutes. các bạn nên thư giãn, tôi sẽ cho bạn coi một cái clip. So that is transperineal.
So I think it is clear from this movie that it's really helpful. I'll show you another movie because you're very lucky. Tôi nghĩ cái video này rất là hữu dụng và tôi sẽ cho các bạn thêm một cái video khác nữa. It's much more simple because this one was done by French people. So you should have no air at all in front of your probe. Mà các bạn phải đuổi khí cho cái đầu dò của mình. So you check the good orientation of your probe. Rồi sau đó các And bạn you can see, for example, how you can look for the fetal spine just to be sure of the orientation of the fetus. And then this is only a transabdominal approach. You can see that there are no orbits here. You're sure that's an occiput. And you can also use the transperineal approach. You can see the pubis, and you can see the caput, and you can see the molding of the fetal head. Trên cái video clip này các bạn thấy cái xương mu nè, cái bướu huyết thanh nè và cái uốn khuôn của cái xương sọ. So this is an image you could use to measure the angle of progression. Đây là cái mặt phẳng mà các bạn có thể dùng để đo góc tiến triển. And this is an example of this measurement. Và đây là một cái ví The dụ pubis and the fetal head. cái xương mu và cái đầu em bé. So as a conclusion, there are two main situations in which ultrasound is probably useful. In case of suspected delay or arrest in the first or second stage of labor, and again, before the potential need for performance of an operative vaginal delivery. Để kết luận thì có hai cái tình huống chính mà siêu âm thì nên được khuyên dùng. Cái thứ nhất là nghi ngờ chuyển dạ ngừng tiến triển hoặc là chuyển dạ kéo dài trong giai đoạn 1 hoặc giai đoạn 2 và trước khi tiến hành xuyên giúp. So it is possible that in the near future we will monitor delivery using ultrasound instead of using clinical examination. Maybe we will note regularly, for example, what is the angle of progression. Có thể trong tương lai sắp tới là chúng ta sẽ dùng siêu âm để theo dõi tiến triển ở trong chuyển dạ thay vì mình đánh giá lâm sàng. And probably in some more years we will do the delivery under MRI guidance. Và trong những cái có thể là trong những cái tương lai sắp tới thì mình cũng còn dùng thêm MRI nữa. This is not a joke. Chỉ là đùa thôi các bạn. This is truly an MRI of a delivery. Đây là cái hình MRI mà trong chuyển dạ đó các bạn.